Yêu làm cưới. Bọn em quen nhau được 4 tháng thì mẹ bạn nam bị tai nạn. Mẹ bị tai nạn và chết lâm sàng, thì khi đó em mới bay về, thì đó là lần gặp đầu tiên của em. Chú cho quá nhỏ nhỏ xinh xinh Dễ cưng quá vậy. Xin mời hai bạn giới thiệu về mình ạ. Em chào cô Cát Tường, chào anh Quang Bảo. Em tên là Trương Quang Thuận, em sinh năm 1996 ạ. Em đang sinh sống ở Mỹ và làm nail ạ. Xin chào Thuận. Em tên là Vũ Thị Mai, em sinh năm 93. Hiện tại em đang sinh sống và làm việc tại Hà Nội. Y là một người ở Mỹ, một người ở Hà Nội. hai bạn hôm nay bay đến đây để quay chương trình. Dạ. Wow. Làm sao các bạn quen nhau? Cơ duyên các bạn quen nhau như thế nào? Bọn em quen nhau thì hồi tháng 10 năm 2016 ạ. Là hơn 1 năm. Em có chơi một cái trò chơi dạng như của một cái app chương trình showbiz để hát hò trên mạng đấy. Thì em có vô phòng của vợ em chơi thì em mới quen. Ý là bạn là làm cái công việc ở trên mạng đúng không? Kiểu giống như là bạn talk rồi bạn nói chuyện như rồi bạn hát. idol Như là idol đúng không? Rồi tôi biết cái đó rồi. Quen nhau bao lâu rồi thì mới là tỏ lời yêu nhau? Em quen được 1 tuần. Mới chơi cái trò đó thì 1 tuần, chơi trước 1 tuần rồi thì mới vô cái room bên này. Khi đó em mới tán tỉnh vợ em thì vợ em không chịu. Thì sao vợ không chịu, em lý mới do? hứa, giống như là idol mà. Chê em phải không? Thì khi đó thì vợ em nó có nhiều phần quà ở trên, tặng ở trên đó đó. Thì vợ em họ kêu thách thức em là tặng một số tiền nào đó thì vợ em mới quen. Tiền thiệt hay là tiền ảo? Dạ, vừa tiền ảo vừa tiền thiệt luôn ạ. Thì vợ mới kêu là tặng cho vợ 10 triệu. Tiền thiệt á hả? Dạ. Thì em mới tặng quà trên cái game show đó thì hết 5 triệu và em gửi về 5 triệu. Là bạn này nói vậy, nhưng mà lúc đó là em nói là em thách thức hay là em như thế nào? Dạ, tại em làm cái đấy thì rất là nhiều người ta nói xạo ấy ạ. Thì em thử bạn ấy xem thế nào thôi, nhưng mà bạn ấy Làm thiệt mà thử ra con giá 10 triệu luôn. Gửi liền cái rập luôn hả em? Dạ. Trời ơi. Wow. Ê, có cái chỗ nào cái room đó cho tôi lên tôi ngồi coi. Dạ không bỏ đi vậy. Lên thử coi. Trời ơi, rồi sao nữa em? Rồi lúc mà nhận 10 triệu xong là chấp nhận luôn hả hay sao? khi mà nhận số quà đấy thì em thấy bạn ấy cũng được, hai đứa nói chuyện qua lại rồi có tình cảm với nhau. Được là thấy có tiền nữa, bắt đầu thấy cũng được đúng không? Chị vậy cũng thấy được nữa. Ủa sao mà tự nhiên chưa gặp mặt người ta đang chơi game nói cái mấy câu mà chuyển 10 triệu? Trước khi mà vô room của bạn này chơi thì em có tặng cho nhiều người khác rồi, là như tặng vòng chơi thôi. Đi vòng nhiều room mà là đại gia hả? 20 mấy triệu thì cũng hết 20 mấy triệu rồi. Tặng 20 mấy triệu mặt mấy người? 20 triệu Hả? tặng gái ở trên Dạng cái như là trên em có 3 đứa bạn cũng chơi cái trò đó. Thì giống như là đi thách thức với mấy đứa khác, giống như là phá tụi nó không cho tụi nó quen mấy nhỏ đó. Thì tụi nó đang tặng số tiền bao nhiêu đó thì em tặng hơn số tiền đó để phá tụi nó. Cái người mà em tặng nhiều nhất là bao nhiêu? Rồi đây Trừ cái 10 triệu ra thì cái mấy người kia mà tặng nhiều nhất là bao nhiêu? vậy chỉ có 1-2 triệu thôi. 1-2 triệu. Vậy là có vẻ em cũng hơi dạy gái ha. Cuộc đời mà chị không dạy thấy như vậy. Trời đất ơi. Rồi như thế nào? Rồi sau đó khi nào mới gặp nhau? Bọn em quen nhau được 4 tháng thì mẹ bạn nam bị tai nạn. Ở đâu? Dạ, ở Việt Nam. Mẹ bị tai nạn và chết lâm sàng, thì khi đó em mới bay về, thì đó là lần gặp đầu tiên của em. Gặp nhau gì mà ăn trái vậy? Mà ở Việt Nam là bạn ở Hà Nội hay bạn ở Dạ, ở Nha Trang ạ. Rồi em về là rồi gặp cổ như thế nào? Sao gặp cổ? Mới xuống sân bay thì em có cái bất ngờ là tại vì thấy lùn quá, nhìn lùn hơn thấy ấn tượng luôn. Thì khi đó thì make up, tại vì thường bọn em nói chuyện thoại qua mạng thì không có thấy make up. Thì khi về make up thì em nhận không ra. Để khi mà bước xuống ra cổng thì vợ mới kêu là chồng ơi. Ủa lúc đó là kêu vợ chồng luôn rồi hả? Kêu vợ chồng lúc trên mạng nếu luôn mà rồi. em không mất thì em cưới người. Lúc là coi như sau 4 tháng quen nhau trên mạng là đã có tính đến chuyện cưới nhau rồi. Sao em khóc? Tại vì cái cảm xúc mà bọn em định tháng 4 là cưới, thì đúng tháng 2 này mẹ mất. Lần đầu tiên gặp mặt thì lại như thế. Đúng rồi, nãy chị cũng nói gặp nhau rất hoàn cảnh nó hơi éo le quá. Lúc mà đón ở sân bay là như thế nào nữa? Dạ, đón sân bay xong là 12 giờ trưa thì em đặt vé 3 giờ chiều em đi thẳng ra ngoài quê luôn. Ấy tang mẹ xong rồi thì bọn em mới dẫn vợ về Hà Nội lại. Có là em đến dự cái đám tang của nhà bạn trai của mình luôn.
Lần đầu tiên mới gặp mặt thôi mà bạn đã quyết định là bạn sẽ đi. Thực ra thì lúc mà bọn em quen nhau ở trên mạng ấy thì có mẹ bạn Nam gọi điện cho em, có add Facebook rồi nói chuyện, hai mẹ con nói chuyện cũng thân với nhau, mẹ cũng quý em và cũng đồng ý là hai đứa đến với nhau ạ. Cảm xúc của em vừa lần đầu tiên gặp mặt bạn gái nhưng mà lại trong cái ngày đau Quan trọng lớn nhất này. của mình, quan trọng nhất là mẹ mình mất, thì em cảm xúc của em như thế nào? Khi đó thì em chỉ có muốn về với mẹ thôi. Lúc mẹ mất thì mẹ chết lòng sàn. Mẹ có đang lúc đó là mẹ đang chuyển ống đập tim, trợ tim ấy. Thì khi đó mẹ còn thở chỉ được có yếu lắm, cho nên là em chỉ muốn về. Rồi thôi giờ chị cũng chia buồn với tụi em ha, cũng chia buồn với gia đình em. Rồi quay lại câu chuyện của mình thì sau khi mà từ đám tang mẹ xong là hai đứa em đi ra Hà Nội là ra gặp gia đình em luôn hay Dạ sao? vâng, đúng rồi ạ. Về phía gia đình em thì như thế nào? Có ấn tượng gì lần đầu tiên khi mà gặp bạn này không? Thực ra thì bố mẹ em rất là dễ tính, em yêu ai thì cũng đồng ý hết ạ. Nhưng mà tính ra là bạn này trẻ mà, 96 là mới có 21 tuổi thôi. Được cái là mẹ vợ cưng lắm, giống như là muốn tắm đi sớm rồi. Thì Muốn tắm thì sao? bữa nay gặp được có người rước rồi cho nên là muốn tắm đi lắm, cho nên là cưng em hơn. Và cái lần đó thì em về được bao lâu? Còn bây giờ là nhau được bao nhiêu lần khi rồi? đó về thì ý định chỉ về 1 tháng thôi, nhưng mà lúc đó là bọn em muốn bảo lãnh cưới vợ em để bảo lãnh vợ em qua. Thì em ở lại làm giấy tờ bị trục trặc hết 4 tháng, tới tháng thứ 5 em mới về lại Mỹ. Rồi bây giờ là lần gặp thứ hai đó hả? Dạ. Rồi mình đã có kế hoạch khi nào đám cưới chưa? Dạ ngày 26 tháng 12 đây cưới. 26 tháng 12 á. Trong một năm như vậy thì yêu xa như vậy có những cái vui buồn gì hai em có chia sẻ với mọi người xem? Vui thì có nhiều cái vui, tại như là em ở bên đó chỉ có một mình thôi, thì em chỉ có đi làm rồi thì đi về. Thì có nhiều khi mà tới mấy cái tháng mà kỷ niệm của hai đứa quen thì vợ em có làm nhiều cái video clip hay là tiệc tùng rồi gọi cho em, quay cho em coi. Thế thì nhưng mà quen nhau tính ra 14 tháng là hiểu hết về nhau chưa? Cậu hiểu thì cũng có hiểu, tại vì vợ em là hay nóng tính rồi cứ quát rầy rồi. Có quát rầy nữa hả? Quát rầy em á hả? Dạ. Trước cái ngày kỷ niệm thì vợ em có giống như là chửi mắng rồi không gọi điện thoại, không làm gì hết, giống như cho em, tại vì em bất ngờ á, làm cho em buồn, rồi bắt đầu quen ngày hôm sau thì làm cho em cái vui là kỷ niệm ngày quen nhau. Tại vì rồi. Câu lời thiên chửi trước cho vui vậy á. Lúc mà bạn bị chửi bạn cảm thấy như thế nào? Có như bị sốc không? Tự nhiên không làm gì hết trơn nhưng có bị chửi. Đúng rồi, em không có em nói đi làm về không biết cái gì hết trơn, tại vì nhắn tin qua chửi ông này xèo á. Mà bạn thấy sao? Bạn có nói lại gì không? Dạ không, mà kỳ em chỉ biết buồn thôi. Ủa mà sao vậy em? Có những kỷ niệm gì mà sao em hay la rầy ảnh là sao? Em muốn làm cho bất ngờ thôi ạ. Bất ngờ chơi chiêu gì kỳ vậy? Suốt ngày tụi em gọi điện qua điện thoại ạ. Để điện thoại như thế thì em sẽ không làm được cái gì hết. Thành ra là mà không có mặt ở trên đấy lại bắt đầu kêu là em đi chơi thế này thế kia. Thành ra là em giả vờ em giận dỗi rồi em chửi với thế này thế kia Để em đi chơi? Không, để em đi chuẩn Để bị làm những món quà kỷ niệm. À là lúc nào cũng kiểm ở xa, lúc nào cũng bật điện thoại để nhìn nhau vậy hết trơn hả? Mà các bạn bị cái như là một người ở Mỹ, người ở Việt Nam thì nó bị lệch múi giờ như vậy, thì cái sinh hoạt của các bạn như thế nào? Không lẽ cứ người này ngủ người kia thức gì hả? Dạ không, em hay làm đêm ạ, ngồi vừa chờ vừa ngồi xem phim luôn. Không, mà cho hỏi anh câu nào, bây giờ em còn tặng tiền cho mấy cô kia nữa không? Dạ không, Bị chửi hết quen chưa? bị xong là cấm khoản luôn, cấm hết. Cấm vô chơi trò chơi đó, còn vô chơi cái game đó không không cho em? chơi luôn. Buồn không? Thì cũng không buồn, tại vì đương nhiên là bắt buộc phải cấm rồi. Tại vì em thường hay mê game lắm, em có hay chơi bị mấy thằng nó xúi giục hoài thì hay nạp vào chơi thì Đi lén không? Tại vì đâu ai biết đâu, ở bên Mỹ mà. Vậy rồi mới thế. bị khai hết rồi. Có người Vậy nó giờ khai cái hết. tiền thay vì hồi đó chơi game đều đặn tặng người ta, giờ không tặng cho mấy cô đó là tiền làm gì? Gửi hết cho vợ. Hả? Gửi hết cho vợ. Cưới mà, chưa cưới gửi luôn. Chà, cũng dạy gái dữ ta. Trời ơi, người đàn ông của năm luôn đấy. Làm Bạn nhiêu, bây giờ em gửi bao nhiêu phần trăm lương của em? Thì một tháng em làm được 3.000 hơn thì em gửi sạch hết. Rửa sạch rồi lấy gì em xài? sao sống? Tiền người ta tiếp cho em á thì em giữ lại, em dùng em ăn rồi em tiêu. Vậy thôi, không đi chơi bời gì hết. Không đi với bạn bè luôn. Em Đưa nghĩ tiền sao, hết cho em vợ. nghĩ sao về hành động đó của ảnh? Rất là đàn ông ạ. Rất là đàn ông. Những người nào không đưa tiền cho bạn gái tặng thì không phải đàn ông nhé. Không đưa tiền cho bạn gái giữ không phải đàn ông nhé. Chị thấy mặt em đơ không? Em có đưa tiền cho bạn gái giữ không? Không phải là đàn ông. Hay quá.
Vì bây giờ tiến tới hôn nhân thì có còn cái khó khăn gì không? Tiến tới hôn nhân thì bố mẹ em cũng nói hết rồi ạ. Về phần thuận thì em cũng chưa biết. Tại vì rồi. bố rồi em rồi ở bên Mỹ hết rồi, không có ai ở đây hết, thì chỉ có phía ngoại ở bên này thôi. Địa lý xa quá thì cũng không có liên lạc được, thì bên mẹ vợ thì lo hết rồi. Rồi giấy tờ thủ tục xong hết chưa? Vậy xong hết rồi. Gia đình bên kia có bay về đây làm đám cưới không? Dạ. Hay là chỉ kết hôn thôi? Không bay về được tại vì còn công việc rồi nữa, không có. Đợt này cưới xong là đưa vợ đi luôn hay là phải một Dạ, chiếc phải khác đợi nữa? 2 năm nữa. Hai năm nữa mới đưa đi được. Ồ. Đợt này giờ đi bạn nữ chuẩn bị đi thì có chuẩn bị gì nhiều không? Em thì em cũng không chuẩn bị gì nhiều. Em chỉ nghĩ là bây giờ nếu mà lấy chồng ấy thì mình qua kia mình cũng phải làm. Cho nên là em muốn là sang năm em học thêm tiếng Anh và học làm nghề. Đúng rồi, thôi thì giờ kế hoạch như vậy là tốt quá. Trời, bạn trai mà đưa hết tiền hết bạc cho mình thì còn gì nữa. Không biết nói gì nữa luôn á. Trời ơi. Cái hành trang của em khi mà em đưa vợ sang bên kia em có những kế hoạch gì? Nhân tiện chương trình này chị nghĩ em cũng nên nói một điều gì đó với bố mẹ vợ em để cho bố mẹ yên tâm. Dạ, cũng cảm ơn bố mẹ tại tin tưởng con và giao vợ cho con. Tại vì trong cái đám cưới này em cũng có tính hết rồi, thì đám cưới xong thì em trong vòng cuối năm sau em sẽ mua cái nhà bên đó. Khi vợ qua thì phải tính chuyện là mở tiệm nail rồi hay kinh doanh gì đó. Khi mà ba mẹ em nghe được những cái điều này thì cũng cảm thấy rất là yên tâm. Còn điều gì hai bạn muốn nói với nhau nữa không? Dạ hôm nay em có muốn quà tặng cho vợ. Có quà tặng. Ngoài gì? Mặt bạn này cười không thấy tổ quốc đâu hết trơn, dễ thương quá à. Tặng cái chi nữa? Wow, dễ thương quá ha. Tuy là mới có 21 tuổi thôi mà rất là biết lo, cưng vợ, chiều vợ. Em cảm ơn anh đã tặng cho em món quà này. Thực sự là từ trước giờ là em rất là tin tưởng chồng của em, rất là hiền, rất là ngoan và chiều vợ. Rồi ngoan, vợ khen chồng ngoan là hiểu rồi đó. Em thì cũng tin tưởng vợ em, tại vì thời gian yêu xa nhau thì có chắc chắn phải tin tưởng với nhau rồi mới dám yêu xa như vậy. Chị nghĩ là hai em đã có một cái chuẩn bị cho cái hành trang của mình nó cũng rất là kỹ rồi, cũng có trải qua cái sóng gió, đó là cái sự cố của gia đình thì đã vượt qua được, vẫn đến giờ phút này đây vẫn nắm chặt tay nhau. Chị thấy anh này là yêu em dữ dội mãnh liệt lắm đó. Nãy giờ đùa nói với Quang Bảo như vậy nhưng mà thật ra đây là người đàn ông quý hiếm của năm đó, quý hiếm còn sót lại. Đóng lòng Tại tin em luôn là đó. rất là may mắn. Thì chị hy vọng là hai bạn sẽ nắm chặt tay nhau để xây dựng cái hạnh phúc của mình nha. 2 năm cũng là một cái, đối với Tường là một cái khoảng thời gian dài đó. Thì chỉ có tình yêu mới làm cho chúng ta cảm thấy cái khoảng cách nó không còn xa nữa. Đó là cái thử thách, một cái thử thách nữa để hai bạn bước qua, và chúng ta sẽ sớm tiến tới ngày được ở bên nhau để có một cái hạnh phúc thật sự và trọn vẹn. Chúc mừng hai bạn. Chúc mừng hai bạn. Yêu làm cưới.